Triệu Quân Sự vô chơi game ra sao và bị bắt như thế nào? Khi bước vào quán game thì Triệu Quân Sự có rất nhiều biểu hiện lạ, lén la lén lút và rất khả nghi. Và tại đây thì Sự có mang theo 2 chiếc điện thoại và cầm theo điện thoại vào phòng vệ sinh điện cho ai rất lâu rồi mới đi ra. Vào tối ngày 18 tháng 6 thì trao đổi với phóng viên thì anh C, nhân viên tại quán internet HT 151/11 Hùng Vương, phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam, chính là nơi Triệu Quân Sự bị bắt. Kể rằng vào khoảng 20 giờ tối cùng ngày thì những nhân viên và khách chơi game ở quán thì thấy có rất nhiều công an ập vào để bắt Triệu Quân Sự. Và theo anh C, khi công an ập vào thì Triệu Quân Sự ngồi chơi game tại quán. Các cán bộ công an hỏi tên và kiểm tra chứng minh thư nhân dân. Sau đó thì Sự khai một tên khác và nói không có giấy chứng minh thư nhân dân. Một lúc sau thì các nhân viên trong quán thấy lực lượng công an bắt đi Sự đi. Và theo lời anh C kể rằng khi tới quán chơi game thì mọi người thì không ai để ý đến Sự. Nhưng sau đó thì qua thông tin trên mạng xã hội, qua báo đài, chủ quán và nhân viên quán đã nhận ra Triệu Quân Sự nên đã báo ngay cho lực lượng công an. Và khi công an bắt thì Sự đang ngồi chơi game ngay tại máy số 55 của quán này. Anh C kể lại với nhóm phóng viên. Một nhân viên nữ ở quán thì cho biết khi vô thì Sự có rất nhiều biểu hiện lạ như là lén lút và hành tung rất khả nghi. Sự thì có mang theo 2 chiếc điện thoại di động và hay cầm điện thoại vào trong nhà vệ sinh và sau đó thì điện cho ai đó một cách rất lâu rồi mới đi ra. Và khi công an ập vào bắt thì người này rất bình tĩnh và không có chống cự gì hết, nữ nhân viên này chia sẻ. Và như thông tin đã đưa vào khoảng 20 giờ ngày 18 tháng 6 thì công an thành phố Tam Kỳ cùng với công an phường An Mỹ đã phát hiện và bắt giữ Triệu Quân Sự tại quán internet HT trên đường Hùng Vương. Và qua thông tin khai thác ban đầu, người này sau khi trốn lên đèo Hải Vân ở Đà Nẵng thì đã quay trở lại bằng đường bộ và Hội An và đi đến thành phố Tam Kỳ. Và theo lời khai ban đầu của Triệu Quân Sự, sau khi bị bắt vào ngày 3 tháng 6 thì Triệu Quân Sự trốn khỏi trại giam rồi trộm xe máy và một chiếc điện thoại tại Quảng Ngãi và bán được chiếc điện thoại này giá 700.000 đồng. Sau đó thì y chạy xe máy ra đèo Hải Vân thì bị lực lượng công an truy kích, và khi đến giữa đèo thì y đã bỏ xe chạy vào rừng để ẩn nấp, và đến tối thì đi dọc xuống bờ biển vào thành phố Đà Nẵng rồi đi vào thành phố Hội An lẩn trốn và tiếp tục đi vào thành phố Tam Kỳ thì bị công an bắt giữ khi đang chơi game tại quán net. Và theo thượng tá Võ Trường Sơn, trưởng công an thành phố Tam Kỳ cho biết, khi thấy lực lượng công an ập vào bắt mình thì Triệu Quân Sự không hề chống đối và không mang theo hung khí trong người. Và khi Triệu Quân Sự đang ở quán internet chơi game thì chúng tôi bất ngờ ập vào và bắt và không gặp bất kỳ sự phản kháng nào từ Triệu Quân Sự, thượng tá Sơn chia sẻ với phóng viên. Từ đèo Hải Vân thì Triệu Quân Sự đến thành phố Tam Kỳ bằng cách nào? Khi công an thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam cho biết, Triệu Quân Sự trốn từ đèo Hải Vân, thành phố Đà Nẵng, vô đến Tam Kỳ, Quảng Nam bằng cách đi bộ theo đường ven biển. Tối ngày 18 tháng 6 thì trao đổi với phóng viên thì thượng tá Huỳnh Tấn Mười, phó trưởng công an thành phố Tam Kỳ cho biết, lực lượng công an đang tạm giữ Triệu Quân Sự 29 tuổi ở xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, phạm tội giết người, cướp tài sản, đào ngũ và trốn khỏi nơi giam giữ, đang thụ án tại trạm giam T10 quân khu 5, xã Bình Khương, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi. Thượng tá Mười cho biết Triệu Quân Sự đã trốn từ đèo Hải Vân vào thành phố Tam Kỳ bằng cách đi bộ dọc đường ven biển từ thành phố Đà Nẵng và vào Quảng Nam. Bằng mạng lưới của các lực lượng công an thì chúng tôi xác định và bắt được Triệu Quân Sự khi tên này đang chơi game tại quán game ở thành phố Tam Kỳ. Và khi bị bắt thì Sự không chống trả gì, thượng tá Mười chia sẻ. Và thượng tá Mười cũng cho biết trong tối ngày 18 tháng 6 thì công an tỉnh này sẽ tổ chức họp báo về vụ việc bắt được Triệu Quân Sự. Mới 15 ngày thoát khỏi vòng vây cảnh sát của Triệu Quân Sự. Thoát khỏi vòng vây ở đèo Hải Vân thì Triệu Quân Sự nghĩ sẽ đi ra Bắc sẽ bị bắt, nên hắn đã quay lại Quảng Nam trộm cắp nhiều tài sản và chơi game liên tục trong suốt 5 ngày. Sáng ngày 19 tháng 6 thì nhà chức trách công bố lời khai và cách thức trốn khỏi trại giam của Triệu Quân Sự, kẻ đang thụ án tù trung thân tại trạm giam T10 quân khu 5 ở huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi. Thượng tá Huỳnh Tấn Mười, phó công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cho biết, 15 giờ ngày 3 tháng 6 khi đang phục vụ tại khu bếp ăn dành cho phạm nhân thì Triệu Quân Sự lợi dụng cán bộ quản lý không để ý và không có người trực gác nên đã tìm cách để bỏ trốn. Triệu Quân Sự sau đó tìm được nhánh cây móc vào kẽm gai trên tường rào để treo tường lên bờ tường. Phạm nhân 29 tuổi với 4 tiền án giết người, cướp tài sản, đào ngũ và trốn khỏi nơi giam giữ đã treo cao vọng gác, bám vào đường ống nước, nhảy xuống đất rồi chạy vào trong rừng. Hắn thừa nhận một mình hắn đã trốn chạy, ông Mười chia sẻ. Và trên đường chạy trốn thì khi đi xã Bình Nguyên, huyện Bình Sơn, Quảng Ngãi
thì Triệu Quân Sự đánh cắp áo thun màu cam, quần sọc màu xanh, điện thoại di động và một chiếc xe máy. Sau đó thì Triệu Quân Sự trộn thêm mũ bảo hiểm và một đôi giày, rồi phóng xe chạy trốn trên quốc lộ 1A hướng ra Bắc. Và ngày 4 tháng 6 thì đến thành phố Tam Kỳ, hắn bán điện thoại lấy được 700.000 đồng, tiếp tục đi ra Bắc. Khoảng đến 16 giờ thì đến khu vực đèo Hải Vân, thì khi bị cảnh sát giao thông dừng xe thì Triệu Quân Sự không chấp hành, lao xe bỏ chạy. Và sau chừng 5 phút bị rượt đuổi thì kẻ này vứt xe bên vệ đường, chạy bộ đi đến núi. Và sau khi thoát khỏi vòng bao vây của nhiều lực lượng truy tìm thì tối cùng ngày Triệu Quân Sự đi dọc bờ biển hướng theo phía nam, và tới đêm thì đến quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng. Và đến 0 giờ ngày 5 tháng 6 thì Triệu Quân Sự tiếp tục đột nhập vào nhà người dân, lấy trộm một điện thoại và cùng khoảng 700.000 đồng, đi bộ vào trung tâm thành phố Đà Nẵng. Và tại đây thì kẻ vượt ngục ngủ 2 ngày trên chiếc ghế đá khu vực dọc bãi biển Mỹ Khê. Và đến sáng ngày 7 tháng 6 thì đón xe vào Hội An rồi đến thành phố Tam Kỳ. Kẻ trốn chạy khai rằng khi đi bộ lang thang ở nhiều tuyến đường, ăn ngủ ở trên vỉa hè. Và trong thời gian này hắn đã ăn trộm thêm một chiếc điện thoại và bán được giá 2,5 triệu đồng. Và đến sáng ngày 8 tháng 6, hắn đón xe khách với ý định trốn vào thành phố Hồ Chí Minh. Nhưng được quãng thời gian rất ngắn đã phát hiện lên nhầm xe, rồi sau đó thì vẫy xe ở dọc đường để xin đi nhờ. Sự đã được một tài xế container đồng ý và cho đi tới huyện Đại Lộc. Và sau khi đến cầu Hàng Nha giáp ranh giữa huyện Duy Xuyên và Đại Lộc thì kẻ này vào một nhà nghỉ. Rạng sáng ngày 9 tháng 6 thì hắn lại tiếp tục gây ra vụ trộm tại 2 tiệm tạp hóa và lấy cắt gồm 6,3 triệu đồng. Sau đó thì thuê xe ôm di chuyển hướng huyện Nam Giang. Và dọc đường thì thấy công an và sợ bị phát hiện thì Triệu Quân Sự đón xe đi lại về hướng thành phố Tam Kỳ. Và từ ngày 9 tháng 6 đến ngày 18 tháng 6 thì Triệu Quân Sự quanh quẩn tại khu vực huyện Phú Ninh và khu vực trung tâm thành phố Tam Kỳ chơi game. Và đến lúc bị bắt vào tối ngày 18 tháng 6, sau 5 ngày ở lì ở trên quán internet để chơi game. Triệu Quân Sự khai rằng khi trốn ở đèo Hải Vân thì đã không dám đi tiếp miền Bắc vì biết ở đó sẽ có rất nhiều công an, lực lượng quân sự chốt chặn. Bản thân hắn lại nghiện game thì muốn ở lại Đà Nẵng và Quảng Nam chơi game, và biết trước sau gì thì cũng bị bắt. Thượng tá Mười nói và thông tin trước khi bị bắt thì Triệu Quân Sự có nguyện vọng gặp lại mẹ. Và tổng cộng trong 15 ngày trốn trại thì Sự đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản. Hắn không dám liên lạc với bạn bè, người thân vì sợ bại lộ sự việc. Và đến trưa ngày 19 tháng 6 thì công an thành phố Tam Kỳ đã bàn giao Triệu Quân Sự cho cơ quan quân sự. Và theo đại tá Đỗ Thanh Vân, phó phòng điều tra hình sự quân khu 5, Sự sẽ bị khởi tố về hành vi trốn khỏi nơi giam giữ và trộm cắp tài sản. Triệu Quân Sự trốn 5 ngày trong quán internet chơi gì. Khi bị cảnh sát bao vây thì Triệu Quân Sự, kẻ trốn chạy giam, không kháng cự và nói rằng các anh cứ bắt em đi. Và hơn 6 giờ ngày 14 tháng 6 thì Triệu Quân Sự đeo khẩu trang, kính trắng xuất hiện tại quán internet ở phường An Mỹ, đường Hồng Vương, thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam và lập tài khoản chơi game có tên là Đức Mình. Và do đeo khẩu trang trong phòng thì Triệu Quân Sự phải bỏ ra theo yêu cầu. Sau đó thì nhân viên của quán nhìn vào màn hình thì thấy người này chơi lại game rất lạ, rất khác so với các thể loại khách ở đây thường chơi. Và Sự chơi game xuyên suốt 5 ngày. Và hơn 6 giờ sáng thì hắn lại ngồi vào máy, ra ngoài ăn sáng chừng 1 tiếng đồng hồ rồi quay lại. Sau đó thì dừng tay vào khoảng 22 giờ và ngủ luôn ở tại quán. Và theo như lời kể thì ngày đầu tiên Triệu Quân Sự, kẻ đang trốn truy nã, đã chơi game trong suốt 14 tiếng đồng hồ. Ngày thứ hai thì chơi hơn 8 tiếng đồng hồ. Ngày thứ ba thì gần 10 tiếng đồng hồ. Và ngày thứ tư là 15 tiếng đồng hồ. Và tới gần ngày thứ 5 thì hắn chơi gần 10 tiếng đồng hồ cho đến khi bị bắt. Và tổng tiền đã trả cho quán net là hơn 200.000 đồng. Và theo nhân viên thì Triệu Quân Sự không nói chuyện với ai, thỉnh thoảng thì đọc báo ở trên mạng và liên tục đổi máy tính chứ không ngồi cố định. Việc nhờ gọi nước uống, mua cơm thì đều phải trả tiền ngay. Và Triệu Quân Sự sử dụng 2 điện thoại và thay đổi SIM liên tục. Và có những lúc thì kẻ vượt ngục vào nhà vệ sinh gọi điện thoại rất lâu. Và những ngày sau thì Triệu Quân Sự chỉ còn lại duy nhất một chiếc điện thoại. Và theo như lời kể thì 2 ngày đầu tiên Triệu Quân Sự xuất hiện thì nhân viên của quán không để ý tới kẻ này. Nhưng quan sát cả camera thì chủ quán căn dặn cần phải để ý vì lo sợ hắn sẽ lấy cắp tài sản. Và theo dõi Sự thì nhân viên và chủ quán thấy nói giọng Bắc lại có rất giống đặc điểm của kẻ 2 lần vượt ngục đang bị truy tìm, được đăng tải trên truyền thông nên đã rất nghi ngờ. Và tới ngày 17 tháng 6 thì chủ quán đã trình báo. Và đến 20 giờ thì 2 công an đến, nhưng Triệu Quân Sự đã rời quán để đi ăn. Và đến 20 giờ ngày 18 tháng 6 thì Triệu Quân Sự đang ngồi chơi game thì rất nhiều công an xuất hiện. Sự đưa 2 tay ra phía trước và nói rằng các anh cứ bắt em đi. Nhân viên quán internet kể lại.
Và theo Thượng tá Phạm Trường Sơn, trưởng công an thành phố Tam Kỳ cho biết, kẻ này thì không hề chống đối và không mang theo hung khí ở trong người. Phạm nhân giết người vượt ngục Triệu Quân Sự không chống đối khi bị bắt và mong được gặp mẹ. Đến lúc khi bị bắt khi đang chơi game trong quán internet ở thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam, thì Triệu Quân Sự không hề chống đối và cho biết có mong muốn lớn nhất là được gặp mẹ. Và liên quan đến vụ việc tên tội phạm giết người mang 4 tiền án và 2 lần vượt ngục Triệu Quân Sự, 29 tuổi, dân tộc Nùng, trú ở xã Phú Cường, huyện Đại Từ, thành phố Thái Nguyên, người vừa bị bắt khi đang chơi game ở tại quán internet, Thượng tá Huỳnh Tấn Mười, Phó trưởng Công an thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam chia sẻ rằng, khi bị bắt thì Triệu Quân Sự không hề có hành vi chống đối, mà rất bình tĩnh chấp hành các hiệu lệnh của lực lượng công an. Và theo Thượng tá Mười thì đối tượng này cho biết, rồi đã xác định mình đang bị vây bắt, nên khi thấy công an là biết mình đã sa lưới. Do đó khi bị bắt thì Triệu Quân Sự rất bình tĩnh và khai báo, vì biết đằng nào cũng bị bắt nên chỉ muốn quanh quẩn ở Quảng Nam và Đà Nẵng chứ không muốn đi đâu xa. Và đặc biệt khi lực lượng chức năng hỏi tại sao lại ngồi một mình ở đây, thì Sự bình thản trả lời rằng em trốn một mình thì ngồi một mình thôi. Và đồng thời Triệu Quân Sự cũng mong muốn gặp lại được mẹ. Và điều đáng nói rằng đây chính là lần thứ 2 Sự vượt ngục. Trước đó trong thời gian thụ án chung thân tại trại tạm giam T10, Sự kết bạn với phạm nhân Nhâm Văn Tuấn, 35 tuổi, ở tỉnh Hà Giang. Tuấn cũng từng là một quân nhân dù phạm tội cướp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và cố ý gây thương tích, đến đã bị Tòa án Nhân dân Quân sự Quân khu 5 tuyên án 28 năm tù. Và đến sáng ngày 8 tháng 11 năm 2015, thì Sự cùng với Tuấn đã dùng vật sắc nhọn cưa song sắt cửa sổ của buồng giam rồi tẩu thoát. Và sau hơn một tháng bị truy nã, tối ngày 15 tháng 12 năm 2015, thì Triệu Quân Sự bị cơ quan chức năng bắt giữ khi đang chơi điện tử tại một quán internet trên đường Hồ Tùng Mậu, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Sau đó thì Triệu Quân Sự cũng được bàn giao cho trại tạm giam T10 để tiếp tục giam giữ.